Cập nhật tin tức liên quan đến xung đột ở Đông Âu. Kherson được cho là có thể hóa thành thành phố chết sau khi Nga tuyên bố rút quân. Chuyên gia cảnh báo Kherson ngập trong chất nổ, Nga gặp khó khi lùi binh. Vô vàn hiểm họa đang chờ đợi lực lượng Ukraine ở Kherson, đó là gì? Đáng chú ý, Ukraine tố Nga làm nổ trung tâm truyền hình ở Kherson. Quân Ukraine tiến lên khi Nga rút lui nhưng chưa thể tiếp cận thành phố Kherson. Tại sao như vậy? Mỹ ghi nhận một số dấu hiệu cho thấy Nga thực sự rút quân ở Kherson. Nga cho biết ngày càng có nhiều ý kiến phản đối EU tăng hỗ trợ cho Ukraine. Ở diễn biến đáng chú ý khác, Mỹ-Hàn thảo luận về mối đe dọa an ninh mạng từ Triều Tiên. FBI cảnh báo mối đe dọa từ chủ nghĩa cực đoan tại Mỹ. Nổ súng ở miền Trung Mexico, 9 người thiệt mạng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xin chào quý vị đang đến với chương trình tin nóng của chúng tôi. Tiếp tục là những cập nhật xoay quanh diễn biến cuộc xung đột ở Đông Âu. Hôm 10 tháng 11, một nhà phân tích đã chia sẻ với Reuters rằng các lực lượng Nga có khả năng đã cài chất nổ khắp thành phố Kherson khi rút quân. Hôm 9 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã thông báo quân đội nước này sẽ rút khỏi bờ Tây sông Dnipro ở Kherson, đánh dấu bước ngoặt quan trọng của cuộc xung đột. Trong khi đó, Kiev vẫn cảnh giác trước việc Moscow tuyên bố rút quân. Một cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết, Nga muốn biến Kherson thành một thành phố chết. Ông Edward Arnold, thành viên tại RUSI, một tổ chức tư vấn quốc phòng và an ninh châu Âu tin rằng Nga tuyên bố lui binh không hẳn là một cái bẫy, được nước này giăng ra để phủ đầu Ukraine. Dù vậy, ông cảnh báo thêm thành phố chiến lược này có thể đã bị giăng đầy chất nổ. Cụ thể, ông Arnold nói, thành phố có thể chứa đầy các thiết bị nổ tự chế và sẽ mất một khoảng thời gian đáng kể để người Ukraine có thể dọn sạch các tuyến đường ra vào thành phố, cũng như các tòa nhà. Vị chuyên gia cũng lưu ý thêm, việc Nga rút quân khỏi Kherson là một diễn biến rất quan trọng. Tuy nhiên, lực lượng này sẽ gặp nhiều khó khăn khi di chuyển hàng nghìn quân qua sông Dnipro do địa hình phức tạp. Trong khi đó, lực lượng Ukraine cũng đang tiến quân rất gần. Theo Sputnik News, trước đó vào hôm 9 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã đồng ý rút quân khỏi một phần Kherson, dồn đến tả ngạn sông Donetsk, theo đề xuất của tướng chỉ huy lực lượng Nga ở Ukraine là ông Sergei Surovikin. Ông Surovikin đã gửi báo cáo cho Bộ trưởng Shoigu về tình hình thực địa, trong đó nêu rõ việc thiết lập các tuyến phòng thủ dọc theo tả ngạn sông Donetsk là phương án chiến thuật tốt nhất trong hoàn cảnh hiện nay. Ông cũng trích dẫn thông tin tình báo cho thấy chính quyền Kiev đang lên kế hoạch cho một cuộc tấn công tên lửa lớn vào đập Kharkovskaya cùng các đợt dội tên lửa và nã pháo bừa bãi vào thành phố Kherson. Ông Surovikin nói sẽ có thêm mối đe dọa đối với dân thường. Nhóm quân ở hữu ngạn Donetsk có thể bị cô lập hoàn toàn. Trong tình hình này, phương án hợp lý nhất là thiết lập phòng thủ dọc theo sông Donetsk. Vị chỉ huy nhấn mạnh rằng quyết định này sẽ cứu sống các quân nhân và giữ được sức chiến đấu của nhóm quân. Ông Arnold nói thêm, việc Ukraine giành lại Kherson sẽ gây thêm áp lực cho các lực lượng Nga đang đóng ở bán đảo Crimea, nhất là hạm đội Biển Đen. Giờ đây họ sẽ nằm trong tầm bắn của các hệ thống tên lửa dẫn đường của Ukraine, cũng như tên lửa HIMARS mà Mỹ đã cấp cho Kiev. Newsweek đưa tin dường như viễn cảnh về một cuộc giao tranh đô thị ở Kherson đang dần hiện hiện. Một tình nguyện viên người Mỹ đang hỗ trợ cho lực lượng kháng chiến Ukraine chia sẻ, quân đội Kiev đang cẩn trọng với một loạt bẫy mà Nga giăng sẵn. Đó là những gì? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Thông tin trên được cựu binh Mỹ Eric chia sẻ với Newsweek từ vùng tiền tuyến. Ông đã phục vụ 26 năm trong lực lượng đặc biệt của Mỹ và hiện là tình nguyện viên của Mossad Group, đơn vị đang hỗ trợ huấn luyện quân đội Ukraine, cũng như tham gia các hoạt động viện trợ ở quốc gia Đông Âu này. Ông Eric nói,
Tôi không nghĩ rằng Nga rút quân hoàn toàn khỏi Kherson. Những nhóm nhỏ binh sĩ Nga hay thậm chí là các tòa nhà trống đều là những mối nguy lớn. Tôi chắc chắn là họ đã giăng bẫy khắp thành phố. Mọi tòa nhà đều là hiểm họa tiềm tàng đối với lực lượng Ukraine. Người Nga vốn nổi tiếng với khả năng phòng thủ nhiều lớp, có bãi mìn, bẫy bom, có các vị trí cài cắm tay súng bắn tỉa. Tôi nghĩ rằng vẫn còn vô vàn cái bẫy ở đó. Moscow sẽ tìm cách buộc Kiev phải trả giá đắt. Cựu binh Mỹ cũng nhận định, Kherson vẫn nằm trong tầm bắn của pháo binh Nga. Ông lưu ý hỏa lực của Nga vẫn đang rất mạnh dù lực lượng của họ đôi phần suy yếu. Trong khi đó, giữa lúc quân đội Nga có phần chùn gối, những mối lo về vũ khí hủy diệt lại xuất hiện. Ông Eric cho biết, mối đe dọa hạt nhân hiện cao hơn mức bình thường và có khả năng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ sớm động đến quân bài tàn khốc nhất của mình. Hiện những diễn biến liên quan đến xung đột ở Đông Âu vẫn chưa thể được kiểm chứng độc lập. Sky News đưa tin, truyền thông Ukraine cho biết Nga rút quân để lại thành phố Kherson trong tình trạng hỗn loạn. Kiev cáo buộc đội quân Moscow làm nổ tung một phần của trung tâm truyền hình, phá hủy cơ sở hạ tầng, năng lượng và hệ thống sưởi ấm. Theo IMI, truyền thông địa phương cho biết, hôm 10 tháng 11, quân đội Nga đã cho nổ tung trung tâm phát sóng của kênh truyền hình Kherson, tháp truyền hình vẫn còn nguyên vẹn. Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Maya cho biết, các lực lượng Nga cũng đang ra sức phá hủy cơ sở hạ tầng thông tin liên lạc. Nga đang càn quét các bảo tàng trong những lãnh thổ đã kiểm soát, đồng thời gỡ bỏ các bộ định tuyến Wi-Fi. Đó là một nỗ lực vô vọng, bà Maya viết trên Telegram. Trong khi đó, thống đốc vùng Kherson do Ukraine bổ nhiệm Yaroslav Yanushevych nói rằng quân đội Nga đã lấy đi các thiết bị công cộng, làm hỏng đường dây điện và để lại một cái bẫy sau khi rút quân. Những diễn biến xoay quanh cuộc xung đột ở Ukraine vẫn chưa thể được kiểm chứng độc lập. Hôm 10 tháng 11, quân đội Ukraine đã tiến về phía nam Kherson sau khi Moscow tuyên bố rút quân. Trong video được đăng tải trên truyền hình nhà nước, những người lính của Kiev đã hiện diện ở ngôi làng Snihurivka, cách Kherson khoảng 35 dặm về phía bắc. Lực lượng Ukraine vẫn chưa thể tiến sâu vào trung tâm thành phố chiến lược, theo Reuters đưa tin. Lực lượng Ukraine đã được người dân chào đón, họ vẫy quốc kỳ trong niềm vui chiến thắng. Vào hôm 10 tháng 11, lần đầu tiên ngôi làng Snihurivka yên tiếng súng kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự hồi tháng 2. Truyền thông nhà nước Nga đã ủng hộ quyết định của Điện Kremlin, thừa nhận đây là quyết định phù hợp khi Ukraine phản công dữ dội. Tổng tư lệnh quân đội Valery Zaluzhny cho biết Kiev vẫn chưa thể xác nhận việc Nga rút quân. Ukraine thường ít khi chia sẻ về các hoạt động quân sự của mình. Tuy nhiên, ông Zaluzhny đã có lần hiếm hoi tiết lộ quân đội Ukraine đã giành lại được 12 khu định cư trong vòng 24 giờ và tiến xa được thêm 4 dặm. Trong những tuần gần đây, Nga đã sơ tán hàng nghìn dân thường khỏi khu vực Kherson. Ukraine gọi đó là động thái ép buộc. Việc Nga rút quân được cho là đã đánh dấu một chiến thắng cho Ukraine ở Kherson, giúp nước này tạo ưu thế trên mặt trận. Trong thời gian tới, Kiev được cho là có thể tiếp tục im lặng trước những lời kêu gọi đàm phán hoặc nhượng bộ lãnh thổ cho Nga. Cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Yuri Sak nói rằng Kiev vẫn chưa thấy bằng chứng về việc Nga đã chuyển lượng lớn quân ra khỏi Kherson. Ông nói với Sky News rằng đây là lý do tại sao các quan chức Ukraine vẫn hoài nghi về thông báo của Nga. Ông Sak cho biết, trước khi Nga tuyên bố rút quân, hàng chục nghìn lính của nước này vẫn hiện diện trong thành phố Kherson. Theo ông, đây là số lượng đáng kể, nên Ukraine phải chờ xem liệu quân Nga có thực sự lui binh hay không. Mặc dù Ukraine đã giải phóng một số khu định cư gần Kherson, nhưng ông Sak cho biết quân đội của Kiev vẫn chưa tiếp cận trung tâm thành phố, nơi Nga đã giành quyền kiểm soát suốt nhiều tháng. Trong cuộc họp báo hôm 10 tháng 11, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết việc Nga thông báo rút quân ở Kherson là một cột mốc quân sự quan trọng đối với Ukraine. Mỹ đã ghi nhận một số dấu hiệu lui binh của Nga, đúng như những gì mà Moscow đã thông báo. Cố vấn an ninh của Mỹ cho biết có một số chuyển động của quân đội Nga cho thấy nước này thực sự lui binh. Cụ thể, theo Washington, nhiều lính của Moscow đã di chuyển sang phía tây của sông Dnipro. Ông Sullivan nhận định thêm, việc Nga rút quân ở Kherson không có nghĩa là xung đột đã kết thúc. Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine các gói viện trợ quân sự, bao gồm hệ thống phòng không. Phát biểu trước báo giới, vị cố vấn lưu ý, tất nhiên đó không phải là dấu chấm hết cho xung đột, vì Nga vẫn đang kiểm soát nhiều lãnh thổ của Ukraine. Chúng tôi đang tiếp tục hỗ trợ Kiev bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của mình. Như Tổng thống Joe Biden đã nói,
chúng tôi vẫn giữ nguyên lập trường. Ukraine sẽ tự quyết định đường lối ngoại giao của mình. Nhiệm vụ của chúng tôi chỉ là tạo ra lợi thế tốt nhất cho Kiev trên mặt trận, từ đó họ có được thuận lợi khi đàm phán với Nga. Ông Sullivan cũng nhấn mạnh, Mỹ không gây áp lực cho Ukraine, chúng tôi chỉ đang tham vấn với tư cách là đối tác, đồng thời thể hiện sự ủng hộ cả về tinh thần lẫn vật chất. Điều đó có thể được minh chứng qua các gói hỗ trợ quân sự. Được biết, hôm 10 tháng 11, Mỹ đã công bố gói hỗ trợ an ninh khác cho Ukraine, bao gồm những khí tài quan trọng như hệ thống phòng không. Mặt khác, theo TASS đưa tin, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết, Washington vẫn đang chờ tín hiệu từ Điện Kremlin, cho thấy Moscow sẵn sàng tham gia vào một cuộc đàm phán nghiêm túc với Ukraine. TASS đưa tin, Phó đại diện thường trực của Nga tại Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE, Maxim Buyakevich cho biết, ngày càng có nhiều chính trị gia ở Liên minh châu Âu phản đối việc tăng cường hỗ trợ tài chính cho Kiev. Trong một phiên họp của Hội đồng Thường trực OSCE, ông Buyakevich nói, chúng tôi nhận thấy rằng các phe chính trị khác nhau của Liên minh châu Âu đang ngày càng đưa ra những quyết định đúng đắn hơn, đặc biệt là vấn đề những khoản chi phí mà châu Âu phải gánh chịu do tư tưởng điên cuồng chống Nga và mù quáng ủng hộ Ukraine. Ông nói thêm đã có nhiều ý kiến phản đối gay gắt việc phân bổ thêm nguồn quỹ hỗ trợ cho Kiev với ngân sách tổng cộng là 18 tỷ euro vào năm 2023. Dù vậy, vị quan chức Nga lưu ý ở giai đoạn hiện tại, một số quốc gia phương Tây và các đối tác của Kiev vẫn không quan tâm đến việc giải quyết cuộc khủng hoảng bằng các biện pháp ngoại giao. Được biết, sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố phát động chiến dịch quân sự đặc biệt vào hôm 24 tháng 2, phương Tây đã áp dụng hàng loạt biện pháp trừng phạt sâu rộng nhắm vào Nga, đồng thời viện trợ vô số vũ khí cũng như phương tiện quân sự trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ cho Kiev. Thưa quý vị, tại cuộc họp mới đây, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết, trong chuyến công du châu Á sắp tới, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ thảo luận với người đồng cấp Hàn Quốc Yoon suk yeol về mối đe dọa an ninh mạng ngày càng lớn đến từ Triều Tiên. Thông tin trên được ông Sullivan đưa ra trong bài phát biểu trước báo giới ngày 10 tháng 11 tại Washington. Ngoài ra, ông Jake Sullivan cũng cho biết, Nhà Trắng vẫn luôn lo ngại về khả năng Triều Tiên sẽ tiến hành một vụ thử hạt nhân khác. Trong chuyến công du tới châu Á sắp tới, Tổng thống Joe Biden sẽ gặp Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida và Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol để thảo luận về cách ngăn chặn chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Trước đó vào tháng 10, Triều Tiên đã phóng thử một tên lửa đạn đạo vượt qua lãnh thổ Nhật Bản lần đầu tiên sau 5 năm, khiến chính quyền Tokyo phải phát tín hiệu cảnh báo cho người dân. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, phát biểu tại hội nghị do Liên đoàn chống phỉ báng ADL tổ chức, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI Christopher Wray cho biết 63% hành động cực đoan đang được thúc đẩy bởi chủ nghĩa thù hận và bài Do Thái. Khoảng 2,4% dân số nước Mỹ nằm trong diện có thể bị công kích. Theo Reuters, trong bài phát biểu ngày 10 tháng 11, ông Christopher Wray nhận định các tổ chức cực đoan nước ngoài như ISIS và những tổ chức khác đã thúc đẩy chủ nghĩa cực đoan chống Do Thái trong nhiều thập kỷ. Họ sẽ tiếp tục thực hiện âm mưu này trong thời gian tới. Bên cạnh đó, các mối đe dọa cũng đến từ những người Mỹ có quan điểm biến những tranh luận trên mạng thành những hành động bạo lực. Vị lãnh đạo khẳng định, FBI nhận thấy mối đe dọa của chủ nghĩa cực đoan bạo lực là hiện hữu và mang tính khẩn cấp. ADL là tổ chức chống thù hận lớn nhất thế giới. Nhiệm vụ của đơn vị này là ngăn chặn sự phỉ báng người Do Thái, đảm bảo công lý cũng như cách đối xử công bằng cho tất cả mọi người. Nhiệm vụ của FBI là bảo vệ người dân Mỹ và tôn trọng hiến pháp. Cả hai khía cạnh đều quan trọng như nhau. Chúng ta không thể ngăn chặn mọi người suy nghĩ hoặc nói về những điều thù hận, nhưng bất kể mọi chuyện như thế nào, hiến pháp và pháp luật vẫn luôn hiện hữu để bảo vệ người dân. Những gì FBI có thể làm là triển khai toàn bộ lực lượng để bảo vệ đất nước, cũng như cộng đồng, mỗi khi có ai đó đe dọa hoặc có hành vi bạo lực, ông Bray khẳng định. Một tuần sau khi may mắn thoát khỏi một vụ ám sát, cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan tiếp tục kêu gọi những người ủng hộ xuống đường biểu tình, theo Reuters đưa tin. Hãng tin Reuters cho hay, trong một video được công bố vào ngày 10 tháng 11, ông Imran Khan cho biết ông sẽ không lùi bước cho đến khi chính phủ tổ chức cuộc tổng tuyển cử mới. Trong vài ngày tới, ông sẽ tiếp tục tham gia tuần hành phản đối chính quyền ở thành phố Rawalpindi, khu vực tiếp giáp với thủ đô Islamabad. Theo Reuters, Thủ tướng kế nhiệm, ông Shehbaz Sharif đã từ chối yêu cầu của cựu Thủ tướng Imran Khan. Ông Shehbaz Sharif khẳng định cuộc bầu cử sẽ được tổ chức theo lịch trình vào cuối năm sau.
Được biết, trong ngày 3 tháng 11, cựu Thủ tướng Imran Khan bị tấn công bằng súng và bị thương khi đang tham gia một cuộc tuần hành. Nội dung video được công bố cũng cho thấy ông Imran Khan bác bỏ nhận định của cảnh sát khi cho rằng chỉ có một người thực hiện hành vi tấn công nói trên. Trong khi đó, tại Mỹ, chỉ số giá tiêu dùng CPI của nước này đang tăng ít hơn so với dự kiến. Điều này cho thấy lạm phát có thể đã bắt đầu hạ nhiệt, mở ra cơ hội để Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed giảm bớt các đợt tăng lãi suất, theo Reuters đưa tin. Hôm 10 tháng 11, Bộ Lao động Hoa Kỳ cho biết CPI tại nước này đã tăng 0,4% trong tháng trước và tăng 7,7% so với cùng kỳ năm ngoái, đánh dấu lần đầu tiên kể từ tháng 2, mức tăng CPI hàng năm đạt dưới mức 8%. Thị trường chứng khoán tại Mỹ đã tăng mạnh sau thông tin trên. Chỉ số S&P 500 tăng 4% trong phiên giao dịch sớm. Dữ liệu lạm phát khả quan hơn khiến các nhà đầu tư tin rằng Fed có thể giảm nhẹ kế hoạch tăng lãi suất mạnh mẽ để giảm lạm phát như trước đó. Được biết, tuần trước Fed đã tiến hành đợt tăng lãi suất 75 điểm cơ bản lần thứ tư liên tiếp. Tổ chức này cho biết, để giảm lạm phát xuống mức mục tiêu 2%, chi phí đi vay phải tăng hơn nữa. Trong khi đó, một báo cáo thứ hai của Bộ Lao động được công bố hôm 10 tháng 11 cho thấy số lượng người Mỹ nộp đơn yêu cầu trợ cấp thất nghiệp đã tăng vào tuần trước. Điều này có thể củng cố thêm khả năng Fed giảm tốc độ tăng lãi suất. Reuters đưa tin giới chức Mexico cho biết hôm 10 tháng 11, một vụ nổ súng đã xảy ra tại một quán bar ở bang Guanajuato, miền trung nước này, khiến 9 người thiệt mạng, 2 người bị thương. Thời gian qua, tình trạng bạo lực giữa các băng đảng xảy ra ngày càng nhiều ở khu vực này. Theo tuyên bố của một số nhà chức trách, một nhóm vũ trang đã đến quán bar tại thị trấn Apaseo en Alto, ngoại ô Celaya, vào khoảng 9 giờ tối theo giờ địa phương vào hôm 9 tháng 11. Sau đó nhóm này đã nã súng vào những người bên trong quán. Pedro Lopez, một người địa phương làm việc trong bệnh viện công gần hiện trường cho biết, anh đã nghe thấy 3 phát súng liên tiếp. Giới chức cho biết có 5 người đàn ông và 4 phụ nữ đã thiệt mạng trong vụ nổ súng và 2 phụ nữ khác bị thương. Những người bị thương đã dần ổn định sức khỏe. Hiện lực lượng chức năng vẫn chưa xác định được những kẻ tấn công. Chính quyền liên bang và tiểu bang cũng như lực lượng vệ binh quốc gia sẽ được điều động đến khu vực này để đảm bảo trật tự. Thị trưởng của Apaseo en Alto, Montserrat Mendoza cho biết, chính quyền cần phải tăng gấp đôi nỗ lực trấn áp bạo lực trong khu vực. Bang Guanajuato vốn là trung tâm công nghiệp, liên tục là nơi ghi nhận các cuộc xung đột giữa các băng đảng trong những năm gần đây. Hồi tháng trước, có 12 người đã thiệt mạng tại một quán bar ở thành phố Irapuato. Trước đó, một vụ nổ súng cũng đã xảy ra khiến 10 người thiệt mạng vào tháng 9. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.